Hello, it's me. Hai ngày nay mình đã thấy hiện tượng này. Đây là ban công nhà mình, khu vực Surrey này. Hôm nay đây là suppose là một ngày hè bình thường, trời trong, sunny, mát mẻ. Ban đầu á, mình nghĩ nó là sương mù, nhưng mà mấy ngày rồi nó càng ngày nó càng nặng lên. Mà thời tiết dự báo á, thời tiết là sunny và trời clear, cho nên mình nghĩ cái này là do ảnh hưởng của cháy rừng ở bên US. Thường ấy, ở Việt Nam mấy bạn cũng biết cái app Air Visual với chất lượng không khí á, air quality á. Bây giờ mình check thử. Bình thường á, Surrey chỉ có khoảng từ 20 đến 40 thôi, và nó là màu xanh ở mức healthy. Để xem hôm nay. 209, very unhealthy. Oh my god. Bình thường á là ở Việt Nam cái mức độ kiểu ô nhiễm là khoảng trăm mấy chục thôi là nó màu đỏ thôi nha. Qua bên đây hôm nay đó là 200 lẻ mấy, tức nghĩa là gấp 10 lần, ô nhiễm gấp 10 lần. Trong khi Hồ Chí Minh hiện tại chỉ có 74 thôi. Bắc Kinh chỉ có 65. Nói chung là không biết cái cháy rừng này nó sẽ last bao lâu, nhưng mà có vẻ là khá là tệ, tình hình không khí khá tồi tệ. Đây là Canada nha. Bởi vậy ra đường phải đeo khẩu trang. Và kiểu này chắc trong nhà cũng phải đeo khẩu trang, có không biết dám mở cửa sổ không nữa. Không biết là bao lâu cái khói này nó mới tàn. Tại vì US như là vẫn tiếp tục cháy.